Chào tất cả các bạn và anh em thợ nha. Hôm nay mình lại gặp chiếc xe đang cần phải làm hơi này. Mình đã tháo ra để đi doa đi làm chuẩn bị sẵn hết rồi. Và con A-Blade kia, xe rất là ngon nhưng mà mỗi tội là hết dầu bó biên các bạn nha. Cái vấn đề dầu mỡ này mình đã nhắc anh em rất là nhiều rồi. Các bạn xem video của mình ấy thì cũng đã biết. Hôm nay mình sẽ cố gắng giải thích cho các bạn về cái vấn đề làm hơi trên xe máy các bạn nha. Xe có ngon có đẹp đến mấy thì trước sau gì vẫn phải làm hơi thôi các bạn nha. Cái vấn đề hơi là cái vấn đề nó sẽ bị hỏng đầu tiên. Đấy, bây giờ bắt đầu mình quay tận nơi chi tiết và giải thích cho anh em và các bạn thật rõ ràng để cho các bạn đỡ phải thắc mắc nhiều các bạn nha. Thì đây là chiếc xe 82 này các bạn nha. Xe 82 này không có đề, hơi 90. Xe này ở khu vực mình nó là hàng hiếm rồi. Mình đã tháo hết ra như này mà, và mình đã mang đầu bò hơi đi làm rồi. Mình không làm cái vấn đề này. Trên kia có cái bác thợ bác làm ra hơi. Mình nghĩ ở đâu cũng vậy thôi. Đấy, bây giờ mình bắt đầu quay chi tiết cho các bạn xem nhé. Đây, các bạn để ý như thế này nhé. Khi mà làm hơi các bạn trước hết các bạn chú ý lắng nghe này để cho các bạn hiểu. Hôm nay mình sẽ cố gắng cho các bạn thật hiểu các bạn nha. Trước khi các bạn làm hơi xe, trước khi các bạn tháo hơi và đầu bò của người ta ra thì các bạn nên lổ xe của khách, nên xem là nó có kêu nhiều quá không. Có những chiếc xe nó kêu phạch phạch cả thì các bạn tháo ra, các bạn không cần phải để ý làm gì cả, các bạn cứ tháo rồi các bạn làm thôi. Còn có những cái xe nó chỉ mới chớm ăn dầu như trên chiếc xe này nhá các bạn nha. Trên chiếc 82 này thì nó chỉ mới chớm ăn dầu và nó cũng có khói trắng rồi. Đấy. Thì lúc đầu mình đổ xe lên mình kiểm tra thì nghe máy rất im, mọi thứ là im không kêu, cam cò không kêu. Thì máy nó không kêu như thế, chỉ làm hơi thôi và làm đầu bò thay phốt gít đấy. Thì các bạn tháo đầu bò ra, các bạn để ý cho mình như này nhá. Đấy. Đây như mình đã tháo rồi này, mình tháo rồi mang đi làm thì các bạn để ý này. Đây là cái cò nhé các bạn nhé. Đây là cái cò này, đây là cái ắc này và cái bộ ở cái cò này. Khi mà các bạn tháo, các bạn tháo cái cò trên này thì là cái cò hút, các bạn quay nhé. Đây cái lỗ này ở trên, đây là cổ xá này. Đấy. Các bạn quay như thế này cho mình rồi các bạn tháo cái vị trí ở cò trên, các bạn để bên trên như này. Đấy. Mọi thứ linh kiện ở cái cò bên trên ấy, các bạn để bên trên cho mình. Và mọi thứ và linh kiện ở cò bên dưới các bạn để bên dưới cho mình. Và các bạn để đây cái trục cam các bạn để dưới này. Tại sao lại phải để nó riêng rẽ ra như này để làm cái gì? Để khi các bạn lắp vào á, thì cái cò trên nó vẫn ở cái vị trí trên và vẫn ở cái điểm đó. Cái cò ở dưới các bạn lắp vào đây thì nó vẫn ở cái điểm đó. Và cái tiếng nổ nó sẽ im và các bạn không phải chỉnh nấm nữa các bạn nha. Các bạn không phải chỉnh nấm chỉnh cò nữa, bởi vì lúc đầu chưa tháo ra thì cái cò ở trên nó vẫn im không dơ và cái cò ở dưới nó vẫn im, nó không dơ và nó không kêu. Bây giờ các bạn có đổi lại như này chẳng hạn, các bạn đổi lại như này, đổi hai cò thôi, thì khi mà các bạn lắp vào chắc chắn các bạn sẽ phải chỉnh nấm. Có những con chỉnh rất dễ, có những con chỉnh mãi chả được, chỉnh nó sẽ kêu. Nó còn đè lên cả cái trục cam này nữa các bạn nhé, nó đè lên cái vị trí này. Đấy, các bạn để ý nhé. Đấy là cái trường hợp mà máy nổ vẫn im, còn nó kêu quá rồi thì hai cái thứ này các bạn cứ vứt vào một chỗ, vứt vào một khay một miếng rẻ nào đó, sau lát nữa các bạn lắp các bạn chỉnh thì không sao. Đấy là máy kêu. Đấy là mình hướng dẫn cho các bạn cách mà tí nữa các bạn lắp vào thì nó nhàn cho các bạn nhá. Vấn đề tiếp theo mình muốn nói đến với các bạn là như thế này.
đây là cái chỗ này để lắp cái đầu vò vào các bạn nhá. Đây là cái gioăng này. Xe làm hơi xong, khi mà làm hơi các bạn nhớ cho mình như thế này. Cái gioăng đầu bò này nhá các bạn nhá. Đây mình quay tận nơi này. Cái gioăng đầu bò này nó bị ghẻ này. Cái gioăng này thì các bạn phải thay. Cái gioăng này tí nữa mình thay này. Và các bạn để ý cho mình tại sao dầu nó chảy ra ở cái hốc đầu bò mà khi làm hơi xong nó chảy được qua cái hốc này. Đấy. Đây cổ sáng nha. Đây mình dựa ra như này. Khi mà các bạn lắp vào thì đầu bò nó sẽ như thế này. Và nó sẽ chảy ở cái hốc này. Đấy, bây giờ mình để như này để soi cho các bạn dễ hiểu. Đây, để như này đi nhá. Xe làm hơi xong á, đi được một thời gian là dầu nó chảy qua cái lỗ này các bạn nhá. Cái lỗ này á, lỗ này của xe Dreamway mà hay có xe không có xe thì có. Như cái dòng 82 Dreamway thường này là rất là hay có. Tại sao nó lại ra dầu ở đây? Các bạn để ý cho mình. Thứ nhất là cái gioăng đầu bò này các bạn nhé. Các bạn để ý thật kỹ này. Có những xe các bạn tháo ra thì gioăng này nó rất là đẹp. Đấy. Nhưng có xe tháo ra thì nó bị nứt ở vị trí này chẳng hạn. Ngoài này thì không sao, nó nứt ở vị trí này chẳng hạn, hoặc là vị trí này. Tương tự 4 cái lỗ này nó bị lứt ở vị trí bên trong này nhá. Thì khi xe nổ lên, dầu nó bơm lên đỉnh đây, có lỗ lắp đầu vào đây, dầu bơm lên đỉnh đây, dầu chạy văng qua đây thì những cái gioăng này nó rách ở khe này và khe này, thì nhất định nó sẽ chui qua một trong 4 cái lỗ này. Trong 3 cái lỗ này thì nó kín, nó không chảy được, nhưng mà cái lỗ này thì nó lại hở, nó qua cái hốc dưới nữa. Đấy, cho đây thì nó có cái hốc dưới, lỗ ở dưới này cơ, có cái lỗ ở dưới này. Đấy, các bạn để ý nhá. Thì đương nhiên là dầu nó sẽ chảy qua cái hốc này. Vậy thì khi mà làm hơi các bạn nhớ thấy cái gioăng này mà kém rồi, rịa rồi, các bạn cạo ra thay gioăng mới các bạn nha. Đấy. Còn vấn đề tiếp theo nữa mình giải thích cho các bạn tiếp, đó là cục hơi này. Đây cục hơi nha các bạn nha. Các bạn đợi chút mình lấy cái gioăng ra này. Gioăng mình lại hết mất rồi, chưa mua. Ở đây mình chỉ cho các bạn ở trên máy này luôn nhá. Đây mình soi trên máy chỉ cho các bạn luôn này. Các bạn để ý cho mình nhá. Đây là cái gioăng đáy của nó nha các bạn nhá. Khi mà các bạn tháo ra, các bạn thấy cái gioăng đáy này nó bị ghẻ một tí. Đây như cái này bị ghẻ này, bị sần này. Đấy. Và cái lỗ này là quan trọng nhất các bạn nhé. Đây nha các bạn nha. Cái chỗ này là chỗ dầu bơm lên này. Cái chỗ này mà các bạn thấy nó hơi gợn một tí, khu vực này nha các bạn nhé, nó hơi gợn một tí là các bạn phải thay luôn cái gioăng đáy này. Như lát nữa mình sẽ thay gioăng đáy này, bây giờ mình chỉ cho các bạn thôi. Bây giờ mình sang bên kia mình soi. Đấy nha, như này cho rõ các bạn nha. Đây là cái nỗ bơm dầu đây này. Đấy. Khi mà các bạn tháo ra, các bạn thấy cái gioăng đáy này nó có một vấn đề gì đó gợn thì các bạn phải thay. Các bạn không nên tiếc làm gì cả, và các bạn cũng không nên lười mà cạo gioăng, bởi vì như thế này nhìn nó rất là phẳng, rất là mịn. Các bạn tháo ra, các bạn lau chùi sạch sẽ rồi các bạn bôi keo, đương nhiên là nó vẫn được, nhưng mà các bạn đi chỉ được một thời gian thôi các bạn nha. Có những cái mặt phẳng nó tiếp xúc, nó kém đi theo thời gian. Có nghĩa là khi mà các bạn tháo ra, cái lúc đầu tháo ra gioăng nó rất cứng mà chót rách, thì các bạn lại lấy dao rồi các bạn lấy búa vào cái đục nhỏ nhỏ các bạn cạo, thì không thể nào tránh được cái việc mà nó sẽ cọ sát vào vách máy mà nó sẽ sinh ra những cái gợn nha các bạn nha. Đấy, đó là vấn đề mình
nhắc các bạn như vậy. Các bạn không nên tiếc gioăng làm gì cả, bởi vì nắp vào mình còn bảo hành cho khách cơ mà. Đấy các bạn nha. Và các bạn nhớ một điều nữa cho mình, làm hơi nhá. Làm hơi thì các bạn phải làm cái đầu bò này. Là các bạn phải làm cái đầu bò này các bạn nha. Làm hơi là phải làm luôn cả đầu bò. Trục cam nó bị ghẻ hay là nó bị gợn ở cái chỗ này, cái vẹt này chân vịt nó chạy qua này. Đấy, nó bị gợn là các bạn phải đi mài cho nó nhẫn. Cái chân vịt này nó có gờ thì các bạn phải đi mài các bạn nha, bởi vì nó chạy qua đây này. Đấy, và các bạn phải thay cả phớt gít này nữa. Nếu như làm hơi, làm đầu bò mà các bạn quên không thay cái này thì xe vẫn khói các bạn nha. Rất là nhiều anh em đã hỏi mình làm xong rồi vẫn khói. Nó là ở cái này các bạn nha. Cho vào đây này. Nói như vậy là anh em thợ biết rồi. Đấy. Bây giờ cả cái xe có cái máy là quan trọng nhất mà suốt ngày nó rỉ dầu rỉ mỡ là các bạn đã không thích rồi. Như vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn cái vấn đề về làm hơi các bạn nha. Mình đã cố gắng chia sẻ cho các bạn từ từ để cho các bạn hiểu. Còn nếu mà bạn nào mà còn không hiểu nữa thì các bạn cứ bình luận bên dưới, rồi mình sẽ trả lời các bạn sau nha. Còn cái trường hợp mà chỉnh nấm, một số anh em vừa rồi hỏi mình nhưng mà mình cũng chưa có thời gian làm clip cho các bạn. Clip sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh nấm làm sao cho nó chuẩn, đạt yêu cầu, và chỉ cần chỉnh một lần thôi các bạn nha. Đấy, như vậy là hôm nay mình đã hướng dẫn cho các bạn như vậy. Trên xe 82 này các bạn nhá, 82 Zimuoi hay là xe gì nó cũng giống nhau cả. Làm hơi là cái vấn đề làm hơi ấy, xe nào cũng phải làm và làm như nhau hết các bạn nha. Các bạn chỉ cần để ý một chút và các bạn vận dụng thì xe nào các bạn cũng làm được. Đấy, các bạn xem video có gì không hiểu thì cứ bình luận các bạn nha. Và các bạn đừng quên đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông để các bạn được xem video miễn phí tiếp theo các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.